Chào mừng các bạn đã quay trở lại với chuyên mục Crypto 24 giờ, nơi cập nhật những tin tức mới nhất về thị trường tiền mã hóa, từ đó giúp các bạn có một cách nhìn đa chiều hơn về thị trường này. Như thường lệ thì bản tin của chúng tôi sẽ được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng từ thứ Hai tới thứ Sáu hàng tuần trên kênh Crypto News. Bản tin ngày hôm nay sẽ có các nội dung đáng chú ý như sau. CBDC có thể chống lại sự thống trị thị trường từ Big Tech. John Deaton dự đoán điều gây sốc về cuộc chiến giữa SEC và Ripple. CFTC, tiền điện tử sẽ thống trị danh mục đầu tư của Mỹ. Game trên điện thoại dùng để đốt cháy Shiba Inu. Texas thúc đẩy khai thác đào Bitcoin để bảo vệ môi trường. Và tiếp theo sẽ là phần tin chi tiết của ngày hôm nay. CBDC có thể chống lại sự thống trị thị trường từ Big Tech. Ngân hàng Trung ương châu Âu đã công bố một tài liệu thảo luận trong tuần này về những ưu nhược điểm và tính kinh tế của việc triển khai tiền tệ kỹ thuật số của Ngân hàng Trung ương CBDC, gợi ý rằng lớp tài sản này có thể giúp ngăn chặn sự thống trị của các công ty Big Tech trên thị trường thanh toán. Bài thảo luận bắt đầu bằng việc ghi nhận sự quan tâm ngày càng tăng đối với các CBDC hiện đang được các ngân hàng trung ương trên toàn thế giới khám phá. Cho đến nay, chúng đã được ra mắt ở hai quốc gia là Bahamas và ở Nigeria. Mức tăng trưởng và tiềm năng áp dụng của chúng trong bối cảnh hiện tượng lớn hơn của một nền kinh tế và thế giới số hóa nhanh chóng đã dẫn đến việc các nền tảng kỹ thuật số trở thành mô hình kinh doanh thống trị và vai trò ngày càng tăng của dữ liệu và phần mềm. Tuy nhiên, nó cũng góp phần vào một môi trường chống cạnh tranh và đang tập trung hóa sức mạnh vào một số ít những gã khổng lồ công nghệ. ECB lo rằng các nền tảng thống trị sẽ phát hành tiền kỹ thuật số có thể sử dụng ngoại ứng mạng để trở thành nhà phát hành tiền tư nhân. Điều này về mặt giả thiết có thể thách thức chủ quyền tiền tệ của nền kinh tế trong nước. Quyền tối cao của tiền tệ của nền kinh tế đóng vai trò như một kho lưu trữ giá trị phương tiện thao đổi và đơn vị thanh khoản. John Deaton dự đoán điều gây sốc về cuộc chiến giữa SEC và Ripple. John Deaton, người sáng lập CryptoLounge, đưa ra một dự đoán táo bạo về những gì có thể xảy ra sau khi các cuộc họp báo cáo tóm tắt về phán quyết trong vụ kiện kéo dài dằng dẳng của SEC và Ripple. Ông tuyên bố, khi các chuyển động đánh giá tóm tắt được công khai, nhiều bằng chứng chưa bao giờ công khai sẽ được hé lộ, bao gồm những lời khai từ giám đốc điều hành Ripple, Bret Gellingston, người đồng sáng lập Chris Larsen, giám đốc công nghệ của Ripple, David Charles, và các nhân viên cũ của Ripple, như lời khai của Himmons và các quan chức khác của SEC. Ông cũng nói thêm, đây là những điều quan trọng mà người nắm giữ SRP cần được lắng nghe. Theo lịch trình cập nhật gần đây được KZM Freelance chia sẻ, những tháng còn lại trong năm 2022 có thể là thời điểm quan trọng trong vụ kiện. Phán quyết tóm tắt dự kiến sẽ được đưa ra vào ngày 13 tháng 9. Các phản đối dự kiến sẽ được diễn ra vào ngày 18 tháng 10, trong khi các sửa đổi cuối cùng sẽ được thực hiện vào ngày 15 tháng 11, trước khi chốt quyết định của thẩm phán Torres có thể rơi vào ngày 31 tháng 3 năm 2023. CFTC, tiền điện tử sẽ thống trị danh mục đầu tư của Mỹ. Chủ tịch CFTC Rothstein Benham cho biết trong một webcast gần đây được tổ chức bởi Future of Crypto Rules tại Viện Brooklyn rằng tiền điện tử sẽ là một phần thống trị trong danh mục đầu tư của Mỹ. Ông nói thêm, chúng tôi ở đây ngày hôm nay bởi vì tài sản kỹ thuật số đang có xu hướng trở thành một phần của danh mục đầu tư chính thống của Mỹ. Với các cuộc khảo sát và thăm dò ý kiến chứng minh rằng cứ 5 người trưởng thành thì có một người đã đầu tư hoặc sử dụng tiền điện tử. Benham cũng tiết lộ rằng các nhà giao dịch bán lẻ rất tích cực về tương lai của Bitcoin. Các nghiên cứu gần đây của CFTC cho thấy rằng dấu hiệu giao dịch của những người tham gia bán lẻ chiếm khoảng 25% sở thích trên thị trường tương lai của Bitcoin, cao hơn đáng kể so với mức thường được quan sát trên các thị trường tương lai khác, chẳng hạn như ngô, đậu nành, lúa, dầu thô, vàng và hợp đồng tương lai S&P. Trong đó, lãi suất mở dài bán lẻ dao động từ 5 cho tới 11%. Game trên điện thoại dùng để đốt Shiba Inu. Chip Superstore, tài khoản Twitch đại diện cho cửa hàng trực tuyến của Travis Johnson, nhà phát triển game đốt Shiba trên điện thoại thông minh, đã thông báo rằng có một trang web mới giúp đốt cháy meme coin. Trong dòng tweet của mình, Chip Superstore đã đề cập đến trang web Playzone.online. Trên cổng Shiba Superstore,
Travis Johnson khẳng định trang web này cũng giúp người dùng đốt Shiba Inu. Tuy nhiên, cơ chế để tạo ra lợi nhuận và đốt Shiba tùy thuộc vào số lượng người dùng đã truy cập vào trang web. Ngược lại, việc sử dụng game dành cho di động trên trang web của Travis cho phép đốt Shiba và giúp người chơi kiếm được một khoản thu nhập. Trong khi đó, tài khoản Street Seedruns đã báo cáo rằng trong 24 giờ qua, Shiba Army đã gửi tổng cộng 105.165.658 token thông qua 8 giao dịch đến các ví không thể sử dụng, nơi chúng sẽ bị khóa vĩnh viễn. Texas thúc đẩy khai thác đào Bitcoin để bảo vệ môi trường. Thượng nghị sĩ Texas Ted Cruz đã gợi ý rằng khai thác Bitcoin là một lợi thế bổ sung cho môi trường, xua tan những lo ngại lâu năm về việc tiêu thụ năng lượng quá mức của tiền điện tử. Đặc biệt nếu có các thợ đào tập trung vào việc sử dụng nguồn năng lượng tái tạo, ông nói trong cuộc phỏng vấn được đăng bởi Vice News vào ngày 20 tháng 8 vừa qua. Điều thú vị là Cruz cho rằng khai thác Bitcoin dẫn đến sự thịnh vượng của các gia đình tham gia vào hoạt động này, vì nó tạo ra nguồn doanh thu cao. Đi xa hơn, ông khẳng định rằng ông muốn biến Texas trở thành một ốc đảo trên trái đất cho Bitcoin và tiền điện tử. Đáng chú ý, chính quyền bang Texas đã đưa ra các biện pháp để hỗ trợ và thu hút các thợ đào Bitcoin bằng cách ban hành một hệ thống trả tiền cho các nhà khai thác để ngừng hoạt động trong trường hợp nhu cầu điện tăng cao. Không chỉ Texas, nhìn chung Hoa Kỳ gần đây đã nổi lên là điểm đến hàng đầu cho các thợ đào tiền điện tử. Một trong số bang đang thu hút các thợ mỏ bằng cách cung cấp cho họ nguồn có thể tái tạo và giúp hạn chế lượng khí thải carbon của tài sản. Bản tin đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe và theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo.